Hello chào anh em. Chào mừng anh em đến với cả FC Mobile và tất nhiên rồi, mình là Gà đây. Như em biết là hiện nay chúng ta đang có cái phần sự kiện là quả bóng vàng và trong cái phần sự kiện này chúng ta có thêm rất nhiều thẻ cầu thủ mới. Vậy thì các cầu thủ này có ngon hay không và có đáng sử dụng hay không thì mình sẽ ra một cái bảng xếp hạng các cầu thủ này theo từng vị trí như là nên dùng, ngon và ngon nhất để anh em có thể tham khảo. Và tất nhiên là những cái sự xếp hạng này đều dựa trên những cái trải nghiệm của mình, những cái đánh giá của mình. Do đó thì anh em có bất kỳ góp ý nào thì hãy cùng chia sẻ dưới phần comment nhé. Và ngoài ra thì hiện nay chúng ta đang có thêm một cái phần quà mới trong cái phần nổi bật này, chính là cái phần lịch mùa vọng. Và trong cái lịch mùa vọng này anh em chỉ cần nạp cái gói đầu tiên, chúng ta sẽ nhận được tất cả các phần thưởng miễn phí trong cái lịch mùa vọng này trong vòng xuyên suốt 24 ngày. Do đó thì anh em nào có nhu cầu nạp cái mốc đầu tiên này để nhận được full các phần thưởng thì có thể inbox Gà thông qua Zalo để được hỗ trợ nhé. Ok, và trước khi bắt đầu bên này, anh em ủng hộ Gà bằng cách để cho Gà một like, một đăng ký kênh. Và ok, chúng ta cùng bắt đầu thôi. Ok, và đầu tiên chúng ta sẽ cùng bắt đầu với danh sách là tạm ổn. Tạm ổn thì những con hàng này về cơ bản thì mình thấy là không quá ngon. Đầu tiên chúng ta sẽ có 3 cầu thủ ở vị trí ST là cầu thủ Lukaku, con hàng Vlahovic hoặc là cầu thủ Suarez. Thì 3 cầu thủ này về cơ bản kháng dứt điểm khá là tốt, nhưng mà liên quan đến tốc độ cũng như liên quan đến cái phần skill chỉ là 3 sao thì sẽ hơi khó sử dụng. Tiếp theo 2 cầu thủ ở vị trí là CM là cầu thủ Isco và Dybala. Con hàng Isco này thì được cái khả năng chuyền chọt rất tốt, nhưng mà liên quan đến tốc độ và dứt điểm thì không quá ngon. Tương tự là cầu thủ Dybala, mặc dù đã ở vị trí là CM, tuy nhiên thì cái chân chỉ là 3 vạch nên là mình không khuyến khích sử dụng. Ngoài ra chúng ta có thêm 2 con hàng khác là con hàng Saka cũng như là cầu thủ là Bernardo Silva. Thì 2 con hàng này thì nói chung là cũng không có quá nhiều điểm nổi bật, do đó thì trên đây là một vài cầu thủ ở tạm ổn để em có thể tham khảo em nhé. Ok, và tiếp theo chúng ta sẽ cùng đến với cái phần là nên dùng. Nên dùng thì về cơ bản những con hàng này mình thấy cũng khá là tốt. Tuy nhiên thì nếu như mà bảo ngon thì cũng chưa hẳn là quá ngon. Đầu tiên là cầu thủ Alan Shearer, một con hàng đã ở vị trí ST có về là 104. Và ngoài ra chúng ta có thêm con hàng Heineke. 2 cầu thủ này thì mình xếp ở danh sách này tại vì là có cái điểm khá là tương đồng. Khi mà dứt điểm thì phải nói là quá tín rồi. Tuy nhiên thì liên quan đến cái phần tốc độ thì 2 con hàng này có tốc độ cũng chưa được quá ngon lắm. Ngoài ra thì con hàng Alan Shearer này thì có cái phần skill cũng chỉ là 3 sao thì em sẽ hơi khó sử dụng một chút. Tiếp theo chúng ta sẽ có con hàng là Guerra, một cầu thủ mà có tất cả mọi thứ liên quan đến đánh chặn, liên quan đến tốc độ, liên quan đến sút xa, liên quan đến phòng ngự cũng ổn, nhưng mà con hàng này thì lại có cái chân chỉ là 3 vạch nên là trong tình huống sút xa nhiều lúc nó cũng hơi khó sử dụng, nhưng mà vẫn là một con hàng ngon chất lượng để em có thể sử dụng. Ngoài ra có thêm cầu thủ như là Ter Stegen này, chúng ta có Bukayo Saka. Con hàng Saka này phải nói là một cầu thủ mà có tốc độ cực kỳ tốt, có khả năng dê dắt tốt, tuy nhiên thì liên quan đến khả năng dứt điểm cũng như liên quan đến cái thể lực của con hàng này thì lại chưa được quá ngon, nhưng mà vẫn là một con hàng chất lượng để em có thể tham khảo. Ngoài ra có thêm con hàng là Pires này, cũng là một con hàng ổn, một con hàng bám biên, một cầu thủ chạy cánh trái. Cầu thủ này thì dứt điểm không được quá ngon, nhưng mà tốc độ cũng như là tạt bóng thì nó cũng khá là ổn, nhưng mà hiện nay thì cái meta liên quan đến tay cánh đầu nó không được ưa chuộng lắm nên là cầu thủ này gần như là ít người sử dụng vị trí là LM. Ngoài ra có thêm 2 cầu thủ đá với CDM là con hàng Busquets cũng như là cầu thủ Jorginho. 2 cầu thủ này thì tốc độ không được quá ngon, nhưng mà điểm mạnh của con hàng Busquets cũng như là Jorginho thì chính là liên quan đến khả năng chuyền chọt. Ngoài ra thì cầu thủ này phòng ngự không được quá tốt, nhưng mà cái khả năng chọn vị trí, khả năng nhận thức vị trí cực kỳ tốt, do đó thì thường xuyên có các tình huống cắt bóng khá là ổn. Ngoài ra còn 3 cầu thủ ở vị CM là con hàng Pedri này, chúng ta có Bernardo Silva, Bruno Fernandes. Thì 3 cầu thủ này liên quan đến chuyền chọt, liên quan đến khả năng phất bóng thì phải nói là tuyệt vời luôn, nhưng mà có điểm chung là trên tốc độ chưa được quá ngon. Do đó thì 3 cầu thủ này anh em sẽ cần phải cặp với những con hàng CM hoặc là có thêm những con hàng CDM để có thể bọc lót cho 3 cầu thủ này để sử dụng, nhưng mà nói chung là vẫn là những thẻ cầu thủ ổn để em có thể sử dụng. Tiếp theo sẽ là 2 cầu thủ ở vị trí là hậu vệ cánh trái là con hàng João Cancelo và cầu thủ Gimado. 2 cầu thủ này thì tốc độ phải nói cực kỳ tốt, nhưng mà 2 con hàng này thường sẽ là thiên về tấn công, muốn hỗ trợ tấn công thì có thể sử dụng 2 con hàng này, còn nếu như phòng ngự thì cũng khá là toang. Tiếp theo chúng ta sẽ có thêm một vài thẻ nữa cũng khá là ổn như là con hàng David De Gea này, chúng ta có Riyad Mahrez, có Kim Min-jae, Mane, Hummel, Tadic, Nico Williams. Con hàng Nico này phải nói là ở chân 5 năm có tốc độ tốt, nhưng mà khả năng dứt điểm nói chung là cũng hơi phèn nên là anh em có thể cân nhắc khi mà sử dụng con hàng này. Ngoài ra có thêm cầu thủ Julian Alvarez, chúng ta có Muller, có Wish, có Gvardiol, Ruben Dias, Koulibaly, Rodri, Ban, chúng ta có Cahill và Osimhen cũng là những con hàng ổn. Osimhen thì ở tốc độ dứt điểm tỷ đề đều tốt, nhưng mà có cái phần skill 3 sao thì anh em sẽ hơi khó sử dụng một chút, nhưng mà vẫn là những con hàng anh em có thể dùng ở vị trí ST anh em nhé. Ok, và tiếp theo chúng ta sẽ cùng đến với cái phần là ngon. Thực sự thì những con hàng ở danh sách này thì phải nói là quá là ok, chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng.
Đầu tiên là con hàng Muller, một thẻ cầu thủ đá ở vị trí ST. Nói chung là con hàng này thì nếu như anh em đã trải nghiệm các phiên bản trước thì đều biết là cầu thủ này có khả năng chọn vị trí và có khả năng dứt điểm cực kỳ tốt. Tuy nhiên thì con hàng này có một cái điểm hơi trừ thôi, đấy chính là cái thể hình hơi bé một chút, còn lại tất cả mọi thứ liên quan đến dê dắt, liên quan đến dứt điểm, liên quan đến chọn vị trí đều ok. Ngoài ra chúng ta có thêm con hàng là Luis Figo, một thẻ cầu thủ đá vị trí RV kép. Cầu thủ này thì phải nói tốc độ cực kỳ tốt anh em ạ. Con hàng này có tốc độ lên tận là 117. Ngoài ra có khả năng dê dắt tốt. Tuy nhiên thì con hàng này có một điểm hơi trừ, đấy chính là work rate của con hàng này thì không được quá ngon, tức là cầu thủ này hơi lười di chuyển, nhưng mà tất cả mọi thứ liên quan đến dê dắt, tốc độ thì đều ổn anh em nhé. Ngoài ra chúng ta có thêm con hàng Bakzo này, một thẻ cầu thủ đá vị CM. Chúng ta có Desali, một cầu thủ đá vị CB cực kỳ cứng khi mà có khả năng đấm nhau, khả năng chọn vị trí, khả năng xoạc bóng cực kỳ tốt. Ngoài ra tốc độ của con hàng này cũng phải nói là cực chất lượng ở vị trí là CB. Tiếp theo là con hàng Phil Foden thì con hàng này có tốc độ tốt, dây dắt tốt, dứt điểm đều tốt. Nói chung là con hàng này so với con hàng Bukayo Saka thì con hàng Phil Foden này vẫn hơn một bậc. Ngoài ra có thêm những thẻ khác như thẻ của Alisson này, chúng ta có Buchageno. Ngoài ra con hàng Marquinhos thì con hàng này mặc dù thể hình không được quá ngon, nhưng mà tất cả các thẻ của Marquinhos đều được biết đến là cầu thủ có AI, phòng ngự cực kỳ thông minh. Nói chung là sử dụng con hàng này thì sẽ đơn giản cho anh em nào mới chơi, và đặc biệt là một thẻ cầu thủ có khả năng chọn vị trí, cắt bóng tốt. Tiếp theo là Philip Lam, một thẻ cầu thủ mà có khả năng lên công về thủ nhịp nhàng, đặc biệt là có khả năng giữ vị trí ổn anh em nhé. Ngoài ra có thêm thẻ của Musiala, con hàng Snyder. Hai cầu thủ này thì đều có khả năng dứt điểm sút xa cực kỳ tốt anh em ạ. Tiếp theo là Ribery, chúng ta có Messi và Ronaldo. Hai thẻ này thì là hai thẻ anh em hoàn toàn có thể nhận free. Thực ra thì mình cũng chưa trải nghiệm được hai thẻ này, tuy nhiên thì ở tất cả các phiên bản của hai thẻ cầu thủ này chúng ta đều đánh giá từ mức là ngon trở lên anh em ạ. Ngoài ra có thêm thẻ của Luka Modric, chúng ta có Pirlo. Hai thẻ này thì nó cũng thuộc phong cách như kiểu là dê dắt, chuyền bóng, còn liên quan đến đấm nhau thì tất nhiên là nó sẽ không quá ổn, nhưng mà hai cầu thủ này có khả năng chuyền bóng, chuyền ngắn chuyền dài cực kỳ ổn anh em nhé. Tiếp theo là thẻ của Frank Rijkaard, một con hàng mà có tốc độ tốt, một con hàng mà có khả năng chọn vị trí, cắt bóng tốt, đấm nhau cũng tốt. Thực sự cái thẻ này thì mình thấy khá là toàn diện ở vị trí là CDM. Ngoài ra một con hàng Papin, một cầu thủ đá ở vị trí ST. Con hàng này thì cũng ít anh em sử dụng thôi, nhưng mà thực sự con hàng mà ngon và anh em hoàn toàn có thể trải nghiệm ở vị trí ST anh em nhé. Ok, và cuối cùng chúng ta sẽ cùng đến với những con hàng mà để đánh giá là ngon nhất trong cái phần sự kiện quả bóng vàng đến tuần thứ hai. Đầu tiên là con hàng Gullit. Thực sự thì con hàng này thì mình cũng không cần phải nói quá nhiều, khi mà chỉ cần nhắc đến tên thôi chúng ta cũng đều đã biết là một con hàng mà phải nói là bố của game anh em ạ. Tiếp theo là ba con hàng ở vị trí LV kép là con hàng CR7, con hàng Ronaldinho và con hàng Stoichkov. Trong ba con hàng này thì tất cả những con hàng này đều ngon nhé. Thực sự mỗi con hàng sẽ có một cái phong cách riêng, như là liên quan đến dê dắt này, liên quan đến dứt điểm thì con hàng Ronaldo sẽ ưu thế hơn một chút so với con hàng là Roval. Tuy nhiên Roval thì lại liên quan đến dây dắt. Còn con hàng Stoichkov thì mình thấy là tất cả mọi thứ đều toàn diện nhá. Liên quan tốc độ cũng là khủng nhất này, liên quan dứt điểm cũng khủng, dây dắt cũng khủng, mà liên quan thể lực cũng khủng. Nói chung là con hàng này thì nếu như so với độ nổi tiếng nó không bằng thôi, nhưng mà nếu như đánh giá mà trải nghiệm khách quan nhất thì mình thấy là con hàng Stoichkov này là một con hàng mà ổn nhất ở vị trí level kép trong ba con hàng này. Ngoài ra chúng ta có con hàng KK. Con hàng KK này thì tất cả mọi thứ đều ok, liên quan đến dê dắt, liên quan đến chuyền chọt, liên quan đến tốc độ, sút xa đều ổn. Nếu như con hàng này mà có chân 5 năm nữa thì phải nói là cực kỳ bá luôn nha em ạ. Tiếp theo là con hàng Puskas, một thẻ cầu thủ ở vị trí ST. Con hàng này thì tốc độ cũng ổn, sút thì phải nói là cực kỳ tín luôn. Ngoài ra dê dắt cũng ổn, chuyền chọt cũng ổn. Tuy nhiên thì con hàng này nếu như mà có một điểm để chê thì có lẽ là cái phần chiều cao, nhưng cái phần thể lực chưa được quá ngon, nhưng mà thực sự vẫn là một con hàng mà cực kỳ uy tín ở vị trí ST. Ngoài ra chúng ta có con hàng này Bellingham thì nó cũng khá là cân bằng khi mà tất cả mọi thứ liên quan đến con hàng này đều ổn, đặc biệt là con hàng này có khả năng sút xa khá là ảo anh em ạ. Tiếp theo là Blanc thì cầu thủ này đều được biết đến là một cầu thủ mà có khả năng chọn vị trí, một cầu thủ mà có khả năng phòng ngự cực kỳ tốt. Thực sự con hàng này thì tất cả các phiên bản của Blanc gần như là mình đều đã trải nghiệm rồi. Do đó con hàng này là một con hàng mà cực kỳ tín ở vị trí là CB. Tiếp theo là quả bóng 2024, con hàng Rodri này, chúng ta có Van Basten. Bản này thì không biết là anh em đã trải nghiệm hay chưa. Cầu thủ này thì phải nói là cực kỳ ổn áp khi mà tốc độ cũng tốt, ngoài ra dứt điểm thì phải nói là không cần phải chê nữa, tương tự là có trên 5 năm. Ngoài ra thì tất cả mọi thứ của con hàng Basten này đều ok anh em ạ. Cầu thủ này còn là một cầu thủ mà chọn vị trí và dứt điểm cực kỳ ổn anh em nhé. Ngoài ra có hai cầu thủ con hàng Vieira là một thẻ mà mình đánh giá là cực kỳ toàn diện ở vị trí là CM. Tuy nhiên con hàng này là một con hàng thiên về thủ nhiều hơn so với thiên về công. Và cuối cùng sẽ là con hàng Virgil van Dijk. Cái thẻ này là một thẻ mà phải nói là một thẻ hiếm hoi được lọt vào trong các cầu thủ trong danh sách ngon nhất của sự kiện quả bóng vàng. Một cầu thủ thường mà không phải là icon, khi mà con hàng này có tốc độ ngang một con hàng ST, thực sự còn hơn cả con hàng ST. Tương tự thì liên quan đến các kỹ năng như là phòng ngự, đấm nhau thì con hàng này đều cực kỳ tốt. Do đó thì trên đây là những con hàng mà mình đánh giá là ngon nhất thời điểm hiện tại trong cái phần sự kiện quả bóng vàng trong tuần thứ hai anh em nhé.
Ok, và trên đây là bảng xếp hạng các cầu thủ từ ngon nhất đến tạm ổn trong cái phần sự kiện quả bóng vàng. Nói chung là tất cả các cầu thủ này, mỗi cầu thủ đều có những cái điểm mạnh và điểm yếu riêng. Và hiện nay thì anh em đang trải nghiệm cầu thủ nào, anh em đánh giá sao về những con hàng đó thì cũng chia sẻ tới phần comment nhé. Và tất nhiên là sau bên này mình sẽ ra thêm các video khác nữa về xếp hạng các vị trí. Do đó thì em đừng quên để cho gà một like và đăng ký nhé. Các em, see you soon. Yeah.